Trước mắt là hai anh chàng này. Thấy trong sân toàn là áo sơ mi. Điều tiếp theo cần biết. Năm 77 mà làm ăn buôn bán là bị tóm ngay. Anh gan thật đấy. Bao nhiêu áo sơ mi này định mang lên chợ bán. Mấy người quản lý chẳng tóm anh đưa lên công an à? Tôi mang đi bán ở chỗ khác. Chỗ này tạm thời không bán. Thế thì may. Nếu ở Giang Phổ, chắc chắn bị mấy người quản lý tóm. Người thân của tôi kể, dạo này anh ấy bán giày, túi xách, cứ bán một lúc lại nghỉ. Mấy người quản lý suốt ngày lầm bầm thần bí. Lúc thì cho bàn, lúc lại cấm. Tình hình bây giờ chưa rõ ràng. Tôi đoán nửa cuối năm này sẽ khá hơn nhiều. Dạo này tôi không để mắt tới hai anh. Học hành thế nào rồi? Trời ơi, tôi bị anh Trác Nghiên ép đến chết luôn. Giờ một ngày 24 tiếng. Ngủ có 5 tiếng. Ăn uống mất 1 tiếng. Còn lại toàn học. Cứ thế này, tôi thấy mình sắp học đến ngẩn ngơ luôn rồi. Cũng cần nghỉ ngơi chút chứ. Trời ấm rồi. Hôm nào tôi dẫn hai anh lên núi săn. Mình đi thung lũng Vua Nai nhé. Nhưng tôi có điều kiện. Lát nữa tôi ra vài câu hỏi. Nếu hai anh trả lời đúng hết, tôi sẽ dẫn đi thung lũng Vua Nai. Giờ trời ấm áp. Gà rừng, thỏ rừng đều xuất hiện. Biết đâu may mắn, chúng ta săn được nai hoa ở thung lũng Vua Nai. Anh Tư Thần, đừng chơi thế chứ. Vừa nãy còn phấn khởi lắm. Giờ nghe xong mặt xị xuống ngay. Nhưng cậu ấy nhanh chóng tự vực dậy. Chỉ cần được lên núi săn, cậu ấy sẵn sàng liều với toán lý hóa. Mà anh Tư Thần mới tự học toán lý hóa. Câu hỏi chắc không khó đâu. Thế là Khổng Tinh Diệu vui vẻ đồng ý ngay. Nhất ngôn cửu đỉnh nhé. Sáng mai tôi lái xe qua đón anh. Dạo này phát tài rồi. Mua được xe mới luôn. Đâu có, đó là xe Tesla tôi mua ở chợ xe cũ. Chỉ tốn 9 vạn 9 thôi. Chợ xe cũ có hàng vạn chiếc Mercedes, BMW, Tesla, nhiều lựa chọn hơn ngoài nhiều hơn hẳn luôn. Tiện thế á? Uy tín không? Dĩ nhiên. Mỗi chiếc xe ở đó đều được kiểm tra chuyên nghiệp. Còn giao tận nhà, lái thử 3 ngày. Nếu có xe cũ, họ còn đấu giá cao nữa. Tóm lại, mua bán xe cũ thì tôi khuyên chọn chỗ này. Được, thống nhất vậy nhé. Chờ tôi ra đề cho anh. À này, lần này đừng ra đề khó quá nha. Lần trước khó muốn chết luôn. Còn muốn lên núi săn không? Thôi được, anh nói sao thì nghe vậy. Anh Tư Thần, ra đề hay vào. Khổng Tinh Diệu cầm bút bắt đầu viết. Sau thời gian ôn luyện chăm chỉ, Khổng Tinh Diệu và Diệp Thiến Thiến tiến bộ thần tốc. Đặc biệt là Khổng Tinh Diệu, vốn có nền tảng. Kỳ thi trước đã đạt 90 điểm. Càng ngày càng gần điểm tuyệt đối. Trong sân chỉ còn tiếng bút sột soạt. 4 người chăm chú làm bài. Sáng nay chỉ có 2 bài kiểm tra nhỏ. Chưa tới 11 giờ trưa, mọi người đã xong. Anh Tư Thần, xem giúp tôi lần này có được điểm tối đa không? Được, để tôi xem bài của anh trước. Khoan, nói trước đã. Trong 2 bài, chỉ cần 1 bài được điểm tối đa. Mai chúng ta đi săn trên núi. Không vấn đề, tôi đồng ý ngay. Trong thời gian ngắn như vậy, Khổng Tinh Diệu tiến bộ vượt bậc. Xứng đáng được khen thưởng. Mọi đề bài tôi đã thuộc lòng. Tôi lướt nhanh qua bài toán. 95 điểm, bài thứ 2 là vật lý. Tôi nghĩ nếu Khổng Tinh Diệu đạt trên 95 điểm là đã giỏi lắm rồi. Vì trước đây vật lý của cậu ấy tệ lắm. Nhưng khi xem xong bài, tôi sốc luôn. Tất cả câu hỏi đều đúng. Diệp Thiến Thiến và 2 người kia cũng thế. Tinh Diệu, thời gian này anh chăm chỉ thật. 2 câu hỏi cuối cũng làm đúng hết. Mai chúng ta đi săn được rồi. Tôi giao hàng xong sẽ quay lại. Đi thung lũng Vua Nai thử vận may. Xem có gặp được nai hoa không. Mệt quá, cuối cùng lại được cầm súng săn. Lần trước anh gặp nguy trên núi. Sao không sợ chút nào vậy? Cứ đòi lên núi hoài. Chỉ là tai nạn thôi. Chuyện nhỏ mà tôi sợ. Thì sau này khỏi ra khỏi nhà luôn. Mấy người hẹn giờ xong. Khổng Tinh Diệu và mọi người về điểm thanh niên. Sáng hôm sau, anh Tư Thần cùng Diệp Đình Đông và Diệp Tiểu Niên lại máy kéo đi giao hàng. Trước đó hẹn gặp người ta ở cửa tiệm sách Tân Hoa. Nhưng hàng chưa chở tới. Khi thấy anh Hồ Đại Quân,
Anh ấy thở phào nhẹ nhõm. Thật sự lo anh Hồ không tới. Anh Hồ, lâu quá không gặp. Ừ, cũng lâu thật đấy. Sao anh lại tới một mình? Hằng đâu? Hằng ở gần đây. Tôi dẫn anh đi ngay. Nói rồi, hai người cùng đi vào con hẻm sau tiệm sách. Diệp Bình Đông và Diệp Tiểu Niên dỡ một bọc áo sơ mi, đưa anh Hồ kiểm tra, xác nhận số lượng và chất lượng ổn. Anh Hồ đếm tiền mặt ngay tại chỗ. Anh Hồ, anh định chở hàng này đi kiểu gì? Tôi gọi xe kéo tới ngay. Tôi đi cùng hàng. Giờ quay về thành Tĩnh An luôn. Anh Tư Thần, sau này anh có hàng tốt như này nữa không? Áo sơ mi thì hết rồi, nhưng tôi có áo kiểu mới. Còn kiểu gì thì tạm thời bí mật. Nếu anh muốn, giữa tháng 4 tới Bán Dương xem thử. Tôi sẽ ở đó vài ngày. Nếu anh muốn tìm tôi hay để lại tin, cứ tới nhà nghỉ tôi ở là được. Giữa tháng 4 tôi cũng ở Bán Dương tìm hàng. Giao dịch với anh Hồ xong, lại đổi sang chỗ khác. Hôm nay anh ấy còn 2 khách hàng ngoại tỉnh. Chẳng biết anh Tư Thần may mắn, hay thương nhân thời này giữ chữ tín. Cả hai đều tới nhận hàng đúng hẹn. Một xe đầy áo sơ mi thành 10 bó tiền mặt. Anh Tư Thần thu về 10.400 đồng một lúc. Đây là lần đầu tiên từ khi sống lại anh ấy cầm nhiều tiền mặt thế này. Đi, về thôi. Trưa nay tới nhà tôi ăn cơm. Nhưng trước tiên phải chở một xe vải vụn đã. Dạo này em họ tôi bán vải vụn chạy lắm. Ok, anh Tư Thần ngồi trên đống vải vụn, tâm trạng vui vẻ nhìn xa xăm. Lúc này đúng mùa vụ bận rộn. Trên đồng ruộng, nhiều người đang làm việc. Mức sống hiện tại không cao. Nhiều người vẫn đang lo cái ăn cái mặc. Mà anh Tư Thần giờ đã có 2 vạn đồng tiết kiệm. Anh Tư Thần, anh đúng là đỉnh. Diệp Tiểu Niên giơ ngón cái với anh Tư Thần. Trong mắt cậu ấy, anh Tư Thần như người trời vậy. Buôn bán gì người khác không dám, anh ấy dám. Tiền người khác không kiếm được, anh ấy kiếm. Đi theo anh. Anh bảo đảm sau này có ăn có uống. Hai người trò chuyện rôm rả. Anh Tư Thần trong lòng còn nghĩ chuyện khác. Mang bao nhiêu tiền lên kinh thành thì đủ. Đang miên man suy nghĩ, máy kéo đột nhiên phanh gấp. Dừng lại. Nghe tiếng, nhìn qua, chỉ thấy một cô gái xinh xắn dắt xe đạp đứng cách đó không xa. Anh Tư Thần nhìn cô gái trước mặt, bỗng chốc ngẩn ngơ. Mọi ký ức xa xôi ùa về. Tình Tình, lâu rồi không gặp. Em đi đâu thế? Dương Tình Tình là bạn thanh mai trúc mã của anh Tư Thần. Hồi nhỏ vì là con gái, được gửi về nhà bà ngoại ở đội sông nhỏ nuôi. Nhà bà ngoại ngay cạnh nhà anh ấy. Có thể nói hai người lớn lên cùng nhau. Để no bụng, anh Tư Thần hay dẫn Tình Tình lên núi đào rau dại, treo cây, hái cua, thậm chí dẫn em ấy vào rừng bẫy thỏ. Hồi trẻ, anh Tư Thần mới biết rung động. Nghĩ lớn lên sẽ cưới Dương Tình Tình, cho em ấy cuộc sống tốt đẹp. Chỉ tiếc anh ấy chưa kịp đổi đời. Dương Tình Tình vừa tới tuổi lấy chồng, đã bị bố mẹ gả đi. Nghe nói em kết hôn rồi hả? Trước Tết kết hôn rồi. Chúc mừng em, hôm nay tôi có việc, đi trước đây. Hôm nào rảnh mình nói chuyện tiếp. Nói rồi, Tình Tình lau nước mắt ở khóe mắt, đạp xe đi vội vàng. Anh Tư Thần không để tâm chuyện này, thúc Diệp Bình Đông đi nhanh. Chuyện chồng Tình Tình chớt, anh biết không? Hả? Chuyện từ bao giờ? Sao tôi chẳng nghe gì hết? Trong ký ức của anh Tư Thần, sau khi Tình Tình kết hôn, hai người chẳng còn liên lạc. Sau này anh bận kiếm tiền, chạy khắp nơi, càng không để ý đến Tình Tình đã lấy chồng. Chuyện từ nửa cuối năm ngoái, nghe nói chồng cô ấy thích uống rượu. Đêm khuya uống say, ngã xuống sông chết đuối. Cô ấy và chồng không có con. Chồng chót rồi, nhà chồng hay đánh mắng cô ấy. Dịp Tết vừa rồi, bà Tư kể tôi nghe, mấy ngày trước Tết, nhà chồng ép cô ấy tái hôn. Cô ấy không chịu, họ đuổi cô ấy ra khỏi nhà. Anh cũng biết phong tục ở đây. Nhà nào có con trai, thường không cho con gái đã lấy chồng về ăn Tết. Nhà họ có 5 cô con gái, mới sinh được cậu con trai quý tử Diệp Diệu Tổ. Bố mẹ cô ấy càng kiêng kỵ chuyện này. Nghe nói mấy ngày Tết, Dương Tình Tình
Ăn Tết ở văn phòng đội nhà chồng. Tình Nhi, sao tôi thấy em biết tin còn hơn cả chị hội phụ nữ. Bà Tư thân với bà nội em. Tết hay qua nhà em lắm. Em chỉ vô tình nghe được thôi. Chắc không đơn giản vậy đâu, đúng không? Chẳng giấu được anh cái gì. Bà Tư tới nhờ bố em. Muốn cho Tình Tình ở tạm văn phòng làng mình. Dù sao trong văn phòng còn mấy phòng trống. Bố em đồng ý rồi. Đồng ý rồi. Tình Tình cũng được bố em nhìn lớn lên. Giờ cô ấy gặp khó, bố em sao nỡ khoanh tay đứng nhìn. Về thôi. Anh Tư Thần đáp qua loa. Chuyện này với anh ấy tạm gác lại. Máy kéo tới công xã. Anh Tư Thần xuống xe. Anh đi mượn súng săn của Diệp Tán Diệp. Hẹn mấy ngày cùng vào núi. Kết quả tới trưa mới cầm súng về nhà. Anh Tư Thần, sao đi lâu thế? Tình động họ về hết rồi. Bảo mai đi. Sáng mai họ qua tìm anh. Giữa đường gặp Tình Tình. Giường nhà cô ấy hỏng. Nhờ tôi qua sửa giúp. Nên mới chậm chút. Tình Tình là ai? Người đội mình à? Sao tôi không biết? Coi như người đội mình đi. Rồi anh Tư Thần kể sơ qua về Tình Tình. Thay vì để Mộc Lan Chi nghe chuyện cô ấy từ miệng người khác, chi bằng kể hết cho cô ấy, để cô ấy nắm rõ. Kẻo sau này ngoài kia gặp người nói linh tinh. Cô ấy cũng không lo, cô ấy cũng khổ. Anh giúp một tay cũng được. Nhưng lần sau phải dẫn tôi theo. Là phụ nữ, tôi hiểu. Tránh điều tiếng quan trọng thế nào. Tình Tình không tránh điều tiếng, là muốn gây chuyện. Tôi biết rồi. Lan Chi, chiều nay em có thấy khó chịu không? Cũng ổn, tôi thấy em thích ăn mật ong tam giác. Cứ ăn thoải mái, đừng tiếc. Ăn hết tôi mua thêm cho. Dạ, sáng hôm sau. Anh Tư Thần dẫn Vương Trắc Nhiên 4 người lên núi. Vào thung lũng Vua Nai rồi chia nhau hành động. Mấy người hẹn trưa nay tụ họp ở hang núi lần trước tránh tuyết. Tỏ ra xong, anh Tư Thần không đi săn, mà lại tới bờ sông nhỏ nơi nhặt được đôi bông tai ngọc. Xem có tìm được manh mối gì không. Kết quả đi cả buổi chẳng thấy gì. Anh Tư Thần hơi chán nản, thấy gần đó có tảng đá lớn. Bèn muốn qua đó nghỉ một chút. Sau dưới tảng đá lại bị đào một cái hố, mà rõ ràng là dấu vết người đào. Nhìn như đã lâu rồi. Chắc là trước trận mưa lớn lần trước bị đào. Mưa sau đó làm cái hố to ra nhiều. Chỗ này chẳng lẽ là nơi giấu kho báu. Nghĩ tới đây, anh ấy không chờ nổi, lấy ngay chiếc xẻng quân dụng đã chuẩn bị, nhanh chóng đào vài nhát dưới tảng đá. Quả nhiên thấy một cái hòm. Khoảnh khắc lôi hòm lên, anh Tư Thần ngạc nhiên trợn mắt. Không chỉ bên dưới có hòm, hai bên cũng có hòm. Điều này càng khiến anh ấy chắc chắn chỗ này có lẽ là nơi giấu kho báu trong truyền thuyết. Mở hòm ra, đập vào mắt là cả hòm đầy châu báu. Trong đó ngọc trai chiếm phần lớn. Châu báu quý giá thế này đặt ở trên cùng. Vậy bên dưới sẽ là gì? Anh Tư Thần không dám nghĩ tiếp. Chỗ này rõ ràng đã bị người phát hiện. Nhưng không biết vì sao người phát hiện không đào tiếp. Hôm nay anh Tư Thần phải mang hết đi. Không thì quay lại lần nữa, chắc kho báu bị người khác đào mất. Nghĩ tới đây, anh ấy lập tức sắp xếp lại đất vừa đào, bước nhanh tới hang núi hẹn trưa. Anh ấy muốn đuổi Kỷ Nguyên đi trước. Dù mọi người là anh em, nhưng chuyện này anh ấy muốn tự làm. Anh Tư Thần kiếm cớ, bảo đi hái ít thảo dược, bảo mọi người đi trước. Hôm nay anh ấy về muộn. Anh ấy quen thuộc thung lũng Vua Nai lắm. Mọi người cũng không nghĩ nhiều, quay lại chỗ giấu kho báu, cầm xẻng quân dụng, bắt đầu ra sức đào hòm. Đến khi đào hết các hòm gỗ, anh ấy mới nhận ra chẳng hay đã đào được cái hố rộng hơn 4 mét, sâu hơn 2 mét. Không kịp nghĩ nhiều, anh ấy chuyển hơn 20 hòm gỗ lớn nhỏ vào bên trong hang hồ lô giấu đi. Vị trí hang rất kín đáo, nếu không nhìn kỹ chẳng thể thấy. Để đề phòng bất trắc, anh ấy còn lấy đá chặn kín lối vào duy nhất. Khi anh Tư Thần làm xong hết, trời đã tối mịt, không kịp lấp hồ lớn. Anh ấy vội xuống núi, vừa bước vào nhà, trời đổ mưa như chút nước.
Anh Tư Thần nghĩ thế này thì tốt quá. Một trận mưa lớn, mọi dấu vết của anh ấy sẽ bị xóa sạch. Cuối cùng chỉ để lại ở thung lũng Vua Nai một cái hố đầy nước mưa. Sáng hôm sau, mặt trời vừa ló dạng, anh Tư Thần đeo sọt tre lại lên núi. Anh ấy muốn xem trong hòm có gì. Trận mưa lớn kéo dài cả ngày đêm. Con sông trước đội sông nhỏ, mực nước dâng cao không ít. Nhưng khi sắp tới thung lũng Vua Nai, một giọng đàn ông trầm vang lên. Anh Tư Thần giật mình cảnh giác, dừng bước, nhìn quanh. Bất ngờ thấy hai người quen. Nói thêm câu cuối, mua xe tôi khuyên chọn chợ xe cũ, ngồi nhà cũng chọn được xe.